Ai thương tay tôi đang ngồi cùng em bay bằng chân bước lại ơi đừng hỏi con đã làm gì ta đừng hỏi ta đã làm gì cho tổ quốc đừng hỏi con đã làm gì cho ta đừng hỏi ta đã làm gì cho tổ quốc hôm nay. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.